farm kẹp này thì ai làm gỗ cũng cần. Mình cũng tự làm 3 cái để xài. Mình có mua mấy cái kẹp nhanh nhưng mà nó ngắn quá. Còn mấy cái dài thì giá nó hơi cao, nên mất công làm mà được cái tiết kiệm. Cái mình làm thì kẹp rộng được 1 mét. Mình chỉ cần vậy để làm mấy món đồ gỗ nhỏ. Còn làm đồ lớn hơn thì có khi mình phải làm thêm vài cái nữa. Đó là cái lợi khi mà mình có máy móc sẵn. Biết cái gì thì mình làm cái đó. Giá rẻ hơn mình mua ở ngoài rất là nhiều. Nói chung thì nhìn nó xấu thiệt, nhưng mà kẹp cũng chắc chắn. Bạn nào cũng hay tự làm thì theo dõi kênh nha. Mình đăng video cũng thường xuyên trên kênh của mình để chia sẻ mấy món DIY đơn giản mình làm tại nhà. Bạn nào có góp ý thì comment ở phần bình luận giúp mình nha. Mình là Nguyên. Gặp lại sau.